Cái dĩa này là của một anh bạn mình là tên Huỳnh Tuấn Thanh, và mình cũng có nuôi cá dĩa hồi 7 năm trước và cũng có 5 năm kinh nghiệm chơi cá dĩa do những anh bạn cá dĩa này truyền đạt cho mình. Và qua đó thì mình hiểu thêm được nhiều vấn đề về xử lý nước, rồi vấn đề thức ăn. Và đây là cái trại mà toàn bộ nó hồ kiến không à các bạn. Và mỗi ngày cá dĩa gần như là thay nước 100%. Thì trong cái clip này mình sẽ cố gắng xoáy tập trung cho các bạn. Thứ nhất là về vấn đề xử lý nước, về vấn đề thay nước cá dĩa, rồi cho cá như thế nào, chăm sóc cá như thế nào. Anh em thấy hay hãy bấm like, bấm đăng ký ủng hộ kênh Lãng Tử 02 của mình nha. Còn đây là cái anh bạn Huỳnh Tuấn Thanh của mình nè, rất là nhìn ngầu mình nè, rất là nhìn ngầu không, nhìn giống hơi Hàn Quốc á. Rồi bây giờ mình sẽ giới thiệu ở trong cái này, ở đây nó có một cái trại này, nó có một cái hồ nước rất là lớn, khoảng 100 khối nha. Thì nước ở đây mỗi ngày đều phải xử lý từ nước giếng khoan lên và xử lý đảo nước, sụt oxy để cho nó tăng đủ độ pH là 7.5. Và cái hồ này sâu khoảng cỡ 3 mét và nó được âm chìm dưới đất gần 2 mét và nổi lên 1 mét mấy nữa. Và ở đây thì các bạn thấy là ở đây nó có cái máy đảo nước. Đây cái máy đảo nước đây. Hồ này có tới 3 máy đảo nước để đảo 100 mét khối nước. Cái này mình đảo mấy tiếng con? 6 tiếng. Ồ. Và hiện tại giờ thì luôn có một cái máy bơm dự phòng. Nên bình thường là anh Thanh chủ yếu anh đảo bằng 2 máy bơm thôi. Đây bây giờ các bạn dòm cái máy bơm nè. Bây giờ sẽ cái nào chạy con? Cái góc này với là cái góc kia đúng không? Đó, bây giờ các bạn sẽ thấy cái máy bơm này bắt đầu nó chạy nè. Con mở máy bơm chú luôn đi. Đó, bây giờ nó đảo nè các bạn. Và ở đầu này một cái máy bơm khác nó đảo nữa nè. Đó. Một cái máy bơm đằng kia nó đảo nữa.
để nó tạo luồng chéo chiều với nhau đó các bạn. Cái ngành và cái nghề nuôi cá dĩa này quan trọng nhất là cái nước. Và anh em nuôi bất cứ cái loại cá nào thì cái nước nó là cái vấn đề quyết định để mà thành bại của việc nuôi cá đó. Đó, cái hồ này tới 100 khối anh em xem nha. Rồi ok, giờ mình cho nó chạy luôn không? Không, con cứ để chạy bình thường đi. Cái gì? Máy oxy đang chạy mà phải không? Con cho máy oxy chạy luôn đi. Còn đây là cái máy thổi oxy cung cấp cho trại. Đây các bạn thấy cái máy thổi oxy nè. Và cái máy này nó thổi, ở trại này có 3 máy thổi oxy như vậy. Ở trại này có 3 máy thổi oxy như vậy và cung cấp oxy cho toàn trại. Ở bên đây một cái máy thổi oxy nữa. Thường mấy cái trại cá dĩa đó các bạn, những cái máy mà thổi oxy này nó giống gọi là máy quạt lò nên cái âm thanh nó nghe rất là lớn. Nên chính vì vậy mình chỉnh âm thanh nó nhỏ và mình sẽ lồng tiếng vào đây để thuyết minh cho các bạn nghe nó được rõ ràng hơn. Thì ở đây mình lúc này là đang lúc thay nước, các bạn sẽ dòm thấy ở đây cá con nó khoảng cỡ size 2 cm. Và mỗi cái hồ này đều xả đáy và nó cấp nước ở trên xuống và xả đáy ở đây. Và bây giờ đang thay nước. Và khi mà người ta thay nước những cái hồ mà có các con vậy, các bạn sẽ thấy là sẽ dùng một cái, luôn luôn nó sẽ có một cái lưới trắng như vậy để các con nó không bị hút vào cái lỗ đó. Và đây là cái hồ nước này là hồ nước đã thay đầy rồi nè các bạn. Cái hồ này hồ ông Tiên nha. Anh này cũng có chơi ông Tiên nữa. Đó các bạn thấy không? Vừa xả tràn xuống mà vừa xả nước bỏ đi. Nên chính vậy thường thường khi mà thay nước cá dĩa là gần như người ta thay tới 110 hay 120%, chứ không phải là 70 hay là 80% hay là 30%. Chính vì vậy ở những cái trại cá dĩa này người ta phải cân nước rất là chính xác. Và pH lúc nào ra khoảng 7,2 đến 7,5. Và các bạn thấy ở đây là ở đây 300 hồ cá dĩa thì nó sẽ có 300 cây vợt. Mỗi cái hồ như vậy được đặt một cây vợt, và cây vợt nào lùa nước khi mà xả nước như vậy thì lùa phân cặn và xả tràn trên xuống. Sau đó đây nè sẽ khóa nước lại. Sau khi bỏ lùa những cái cặn nó vào cái lỗ thoát đó thì sẽ khóa nước lại. Và cây vợt của hồ nào thì phải để đúng ở hồ đó, và không có dùng cây vợt này vớt qua hồ khác để mà ngừa bệnh đó các bạn. Tại vì nếu các bạn dùng cây vợt mà các bạn đi lung tung một hồ bệnh nó sẽ lây tất cả bị bệnh đó. Bây giờ mình khóa nước lại nè đó, và châm nước vào tiếp. Và ở đây mặc dù là thay 100 khối nhưng mà thay khoảng cỡ chừng 2 tiếng đồng hồ thôi, thay khoảng cỡ 2 tiếng thôi, và có 2 bạn thay. Và mỗi một cái hồ dàn hồ vậy nó khoảng cỡ 3 tầng. Và khi mà người ta thay một loạt ở tầng trên hết thì người ta mới thay tới tầng giữa và tầng cuối. Ở đây là tầng trên đã thay nước xong rồi nè. Còn lúc nãy là mình xem là đã thay nước ở cái tầng thứ hai. Nếu mà thay nước ở tầng đầu thay một loạt hết. Và một người khi mà người ta xả nước, người ta sẽ xả một phát là 10 hồ, xả từ từ 10 hồ và đi lùa 10 hồ và vô nước như vậy. Nên chính vì vậy mặc dù là thay gần 300 cái hồ cá như vậy nhưng mà chỉ thay trong vòng có khoảng cỡ 2 tiếng hơn thôi các bạn. Còn ở đây là một cái anh khác nữa, anh đang thay nước ở cái khu cá đẻ. Cái nước ở khu cá đẻ này thì người ta pH nó chỉ có khoảng cỡ từ 6 đến 6,5 thôi các bạn. Tại vì cá nó đẻ ở đây là bo. Mình cũng biết, quen em này khoảng cỡ 7 năm trước rồi. Nó phụ Thanh, cháu của Thanh. Đó, đây là nước thay cá đẻ.
thì các bạn thấy là sẽ dùng một cái ống bên này là để hút nước ra nè, đó, và khóa lại để qua hồ bên kia, và vừa hút vừa châm nước như vậy đó. Đây là khu vực mà ở tầng trên á, khi mà đang thay nước cũng đây, nó gần đầy rồi nè các bạn. Đầu tiên là phải thay ở tầng trên trước. Ở đây là các bạn nhìn thấy dưới đáy nó có ống xả dưới đáy. Đây thường là ống xả là ống 34. Đó, đang xả nước và thay nước ở tầng trên, đang cấp nước vào. Tầng trên là thay sắp sửa xong rồi. Khi mà thay nước sạch rồi thì con cá nó ăn rất là khỏe. Và bản thân con cá này mình nuôi mật độ đông thì nó ăn tim bò và nó ăn trùng quế, thì nó thải ra phân rất là nhiều. Nên chính vì vậy khi mà thay nước tới hơn 100% luôn. Còn ở đây là khu vực trữ trùng quế để cho cái dĩa ăn đó các bạn. Con trùng quế này nó rất là phù hợp với cho cái dĩa, và nó giá thành nó cũng rẻ hợp lý, khoảng cỡ chưa tới 40.000 một kg, và nó cũng có rất là nhiều đạm. Trùng quế này có rất là nhiều đạm các bạn. Mặc dù là con trùng quế này người ta nuôi ở trong đất, nhưng có thể là để trong nước và mình sủi oxy như vậy để khoảng 3 ngày, trữ được 3 ngày. Bây giờ mình sẽ đi vào coi anh Thanh cho cá dĩa ăn như thế nào. Cái khâu cho cá dĩa ăn này là mệt lắm, ôm cả một thao trùng một ngày, mà một cử ăn về khoảng cả chục ký đó các bạn. Mà một ngày nó ăn 2 lần, ngoài ra còn cho ăn tim bò nữa. Đối với cá dĩa lớn thì sẽ cho ăn trùng quế. Còn những con cá mà size nhỏ cỡ 2 tuần tuổi trở lại thì chỉ có ăn Artemia. Và nếu mà nó từ cái size mà 1cm đến 3cm đó, thì thường là cho ăn tim bò xay nhuyễn đó các bạn. Tại vì ở cái thời điểm đó những con cá đó dùng tim bò mà mình có thể trộn được protein, mình trộn được tảo, và mình trộn được chất béo để kích thích cho con cá nó mau lớn. Bây giờ cho ăn nhanh luôn. Đây là hồ cá dĩa con, nó mới khoảng 10 ngày tuổi rồi các bạn. Thì cho ăn Artemia đó. Thấy ở đây anh Thanh cho ăn Artemia của Nga. Chứ Nga bao nhiêu? Nga mua có 850 à. Ủa vậy hả? Còn đây là tim bò đông lạnh để cho cá mà size cỡ chừng 2cm trở lên nó ăn. Cái tim bò sau khi mình xay rồi á, thì mình sẽ ép dẹp cho nó dày khoảng cỡ chừng 1-2cm, xong có thể mình xắt ra cục, mình thảy vào cho cá nó ăn nó tiện. Và được một cái là cái tim bò khi mà mình xay như vậy mình có thể trộn được nhiều
thứ vào trong đó. Thứ nhất là mình trộn bột kết dính để cho nó dính. Thứ hai là mình có thể trộn rau cải nè, mình có thể trộn tảo trong đó, nhất là hay có hàm lượng tảo. Và mình có thể trộn được protein vào đó, trộn vào chất béo vào đó nữa nha. Có thể trộn được nhiều đạm vào để con cá bảy màu cái con cá dĩa nó ăn, nó phát triển được tốt nha các bạn. Và thường thì phải chen vào giữa tim bò và trùng quế để nó có 2-3 loại thức ăn để con cá của mình nó kích thích nó lên được tốt hơn. Và đồng thời mình cũng có thể trộn được màu luôn. Đối với những con cá dĩa màu đỏ nè, thì khi mà chuẩn bị xuất bán thì người ta sẽ trộn vào đó cái màu đỏ để cho con cá nó lên màu đỏ. Đó, các bạn thấy mấy con Marlboro đây, mấy con này gọi là Marlboro, nhìn thấy rất là đã. Thì trại của anh Thanh này làm được những cái dòng cá dĩa xuất khẩu đi bán được ở nhiều nước trên thế giới. Và anh Thanh này cũng là một cái người nổi tiếng về làm cá dĩa albino. Cái dĩa albino nó cũng khó làm đó các bạn. Thì anh Thanh này anh xuất bán những nơi như là Mỹ, Canada, Úc hay là Hàn Quốc hay là Singapore. Nói chung là ở nước nào cần xuất thì sẽ xuất. Một năm khoảng trên 20.000 con đi xuất và khoảng cỡ hơn 20.000 con ở nội địa. Nếu anh em thấy hay thì anh em hãy xem ở đầu clip, nó có số điện thoại và cái nick Facebook là Huỳnh Tuấn Thanh. Cái clip của mình tới đây là hết. Mình chúc anh em một ngày thật là vui. Anh em hãy bấm like, bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh Lãng Tử 02 của mình nha. Bye bye anh em. Hẹn gặp ở clip sau.